Thân chào đến người nghe kênh Daily Life Podcast. Mình đã mời các bạn đón nghe episode 1 và 2 bằng tiếng Anh về sự xung đột Thái Lan-Campuchia khi đã và đang xảy ra tại Thái Lan. Mình tiếp tục ra đề tài này. Tiếp theo là episode 3, 4 và 5 bằng tiếng Việt. Khi còn nhiều điều để hỏi như nhiệm kỳ của Thủ tướng Thái Lan kéo dài bao lâu? Mời các bạn tiếp tục đón nghe. Thủ tướng Thái Lan, nghĩa đen là Bộ trưởng Nhà nước, là người đứng đầu chính phủ Thái Lan. Thủ tướng cũng là Chủ tịch Nội các Thái Lan. Chức vụ này đã tồn tại kể từ cách mạng Xiêm năm 1932, khi đất nước trở thành chế độ quân chủ lập hiến. Trước cuộc đảo chính năm 2014, Thủ tướng được Hạ viện Thái Lan đề cử bằng một cuộc bỏ phiếu với đa số phiếu ủng hộ, sau đó được Quốc vương Thái Lan bổ nhiệm và tuyên thệ nhậm chức. Việc lựa chọn của Hạ viện thường dựa trên thực tế là Thủ tướng là lãnh đạo của đảng chính trị lớn nhất trong Hạ viện hoặc lãnh đạo của liên minh các đảng lớn nhất. Theo Hiến pháp năm 2017, Thủ tướng không được giữ chức vụ quá 8 năm, liên tục hoặc không. Paetongtarn Shinawatra được bổ nhiệm làm Thủ tướng Thái Lan vào ngày 16 tháng 8 năm 2024. Sau phán quyết của Tòa án Hiến pháp chấm dứt chức vụ Thủ tướng của Srettha Thavisin. Do việc bổ nhiệm trái luật cho một bộ trưởng mà không đủ tiêu chuẩn là ông Pichit Chenban. Vào tháng 7 năm 2025, chức vụ Thủ tướng của chính bà, Paetongtarn Shinawatra, đã bị thách thức sau khi bản ghi âm cuộc trò chuyện của bà với Thủ tướng Campuchia, Hun Sen, về việc đóng cửa biên giới bị rò rỉ, dẫn đến một đơn thỉnh cầu lên Tòa án Hiến pháp. Vào ngày 1 tháng 7 năm 2025, Tòa án đã ra lệnh cho bà, Paetongtarn Shinawatra, đình chỉ nhiệm vụ cho đến khi có quyết định. Trong thời gian tạm quyền, Phó Thủ tướng Surya Jonggrong giữ chức vụ, quyền Thủ tướng. Vì Phó Thủ tướng cấp cao nhất, Phumtham Wechayachai, vẫn chưa nhận được sự phê chuẩn chính thức của Hoàng gia. Sau khi tuyên thệ nhậm chức vào ngày 3 tháng 7 năm 2025, Phumtham đảm nhận vai trò quyền Thủ tướng. Lịch sử. Chức vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân, sau này đổi thành Thủ tướng Xiêm, lần đầu tiên được tạo ra trong Hiến pháp tạm thời năm 1932. Văn phòng này được mô phỏng theo Thủ tướng của Vương quốc Anh khi Xiêm trở thành một nước dân chủ nghị viện vào năm 1932 sau một cuộc cách mạng không đổ máu. Tuy nhiên, ý tưởng về một người đứng đầu chính phủ riêng ở Thái Lan không phải là mới. Trước năm 1932, Thái Lan được cai trị bởi các vị vua chuyên chế, những người đóng vai trò vừa là nguyên thủ quốc gia vừa là chính phủ. Tuy nhiên, trong giai đoạn giữa và cuối triều đại Chakri, một số cá nhân được cho là nắm giữ chức vụ tương đương với người đứng đầu chính phủ. Dưới thời vua Mongkut, Somdet Chao Phraya Sisuriheom đóng một vai trò rất quan trọng trong một hệ thống chuyên chế. Dưới thời vua Chulalongkorn, hoàng tử Damrong Rajanabhap đã đảm nhận vai trò này. Trên thực tế, chức vụ được coi là tiền thân của chức thủ tướng là chức vụ Samuha Nayok cổ đại, do một Akra Mahasenabody, hay Bộ trưởng phụ trách các vấn đề dân sự, điều hành. Thủ tướng đầu tiên của Xiêm là Phreya Manopakon Nititada, một thẩm phán. Chức danh của chức vụ này được đổi từ Thủ tướng Xiêm thành Thủ tướng Thái Lan vào năm 1945 và sau đó là vĩnh viễn. Với việc đổi tên Xiêm thành Thái Lan vào năm 1949. Trong phần lớn thời gian tồn tại, chức vụ này do các nhà lãnh đạo quân đội đảm nhiệm. 16 trong số 30 người. Sự thống trị của quân đội bắt đầu với thủ tướng thứ hai của đất nước, Phreya Phahon Phoonphayuhasena, người đã lật đổ người tiền nhiệm dân sự của mình trong một cuộc đảo chính vào năm 1933. Thủ tướng tại vị lâu nhất là thống chế Plek Pherbansongkhram với 14 năm, 11 tháng và 18 ngày. Thủ tướng tại vị ngắn nhất là Thawi Banyaket với chỉ 18 ngày. 9 người bị cách chức bởi các cuộc đảo chính, 3 người bị tước tư cách theo lệnh của tòa án, và 11 người từ chức. Người trẻ nhất từng giữ chức vụ là Paetongtarn Shinawatra ở tuổi 37. Thái Lan có nữ thủ tướng đầu tiên, Yingluck Shinawatra, vào năm 2011. Mọi thủ tướng, kể từ Manopakon Nititada, đều là người theo đạo Phật. Hiến pháp hiện hành vào năm 2017 thì quy định thủ tướng sẽ giữ chức vụ không quá 8 năm, dù là liên tục hay không liên tục.
Giới hạn nhiệm kỳ đã bị thách thức pháp lý vào năm 2022 sau khi có những cuộc tranh luận về cách tính nhiệm kỳ. Tòa án Hiến pháp đã phán quyết với tỷ lệ 6-3 rằng nhiệm kỳ sẽ được tính từ ngày ban hành hiến pháp vào năm 2017. Do đó, Prayut Chan-o-cha được phép tiếp tục giữ chức thủ tướng, mặc dù đã giữ chức vụ này kể từ cuộc đảo chính vào năm 2014. Theo hiến pháp năm 2007, Thủ tướng Vương quốc Thái Lan phải là thành viên của Hạ viện. Do đó, tiêu chuẩn để trở thành thủ tướng cũng giống như tiêu chuẩn để trở thành thành viên của Hạ viện. Trước cuộc đảo chính, vào năm 2014, để được bổ nhiệm, ứng cử viên phải nhận được sự ủng hộ của 1/5 số thành viên Hạ viện. Sau đó, sau một cuộc bỏ phiếu đa số đơn giản tại Hạ viện, một nghị quyết sẽ được thông qua và trình lên Quốc vương. Người sẽ chính thức bổ nhiệm bằng cách phê chuẩn nghị quyết. Việc này phải diễn ra trong vòng 30 ngày sau khi kỳ họp đầu tiên của Hạ viện sau bầu cử bắt đầu. Nếu không tìm được ứng cử viên nào trong thời hạn này, thì Chủ tịch Quốc hội Thái Lan có nhiệm vụ trình danh sách ứng cử viên được coi là xứng đáng nhất để Quốc vương chính thức phê chuẩn. Người được đề cử và thủ tướng cuối cùng luôn là lãnh đạo của đảng chính trị lớn nhất ở Hạ viện hoặc lãnh đạo liên minh. Đa số được thành lập sau cuộc bầu cử dưới thời chính quyền quân sự cho đến năm 2019. Ứng cử viên cho chức vụ này được Hội đồng lập pháp quốc gia lựa chọn, trong khi Hạ viện đã bị bãi bỏ. Theo hiến pháp, do chính quyền quân sự soạn thảo từ năm 2019 đến năm 2024, các vị trí thủ tướng được Quốc hội bổ nhiệm, bao gồm cả Thượng viện do quân đội chỉ định, thì hiện tại, thủ tướng chỉ do Hạ viện bổ nhiệm. Thủ tướng là chủ tịch thực tế của nội các Thái Lan. Việc bổ nhiệm và bãi nhiệm các bộ trưởng chỉ có thể được thực hiện theo lời khuyên của họ. Là người lãnh đạo chính phủ, do đó, thủ tướng phải chịu trách nhiệm cuối cùng về những thiếu sót và hiệu suất của các bộ trưởng của mình và chính phủ nói chung. Thủ tướng không thể giữ chức vụ trong thời gian liên tục quá 8 năm. Là thành viên nổi bật nhất của chính phủ, thủ tướng đại diện cho đất nước ở nước ngoài và là người phát ngôn chính của chính phủ trong nước. Theo hiến pháp, thủ tướng phải lãnh đạo nội các, công bố, tuyên bố chính sách của chính phủ trước phiên họp chung của Quốc hội trong vòng 15 ngày, kể từ ngày tuyên thệ nhậm chức. Thủ tướng cũng chịu trách nhiệm trực tiếp đối với nhiều bộ, ngành. Các bộ, ngành này bao gồm Cơ quan Tình báo Quốc gia, Cục Ngân sách, Văn phòng Hội đồng An ninh Quốc gia, Văn phòng Hội đồng Nhà nước, Văn phòng Ủy ban Công vụ, Văn phòng Hội đồng Phát triển Kinh tế và Xã hội Quốc gia, Văn phòng Ủy ban Phát triển Khu vực Công và Bộ Tư lệnh Chiến dịch An ninh Nội địa. Về mặt pháp lý, tất cả các dự luật ngân sách được trình lên Quốc hội đều phải được Thủ tướng phê duyệt. Thủ tướng có thể bị bãi nhiệm bằng một cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm. Quá trình này có thể được khởi động trước tiên với sự bỏ phiếu của chỉ 1/5 số thành viên Hạ viện để thảo luận về vấn đề này. Sau khi thảo luận, một cuộc bỏ phiếu sẽ được tiến hành và với đa số phiếu thuận, Thủ tướng có thể bị bãi nhiệm. Quá trình này không thể được lặp lại trong cùng một kỳ họp Quốc hội. Thủ tướng được hỗ trợ trong công việc của mình bởi Văn phòng Thủ tướng, một cơ quan cấp nội các, thường do 2 bộ trưởng đứng đầu. Các văn phòng này được đặt tại tòa nhà chính phủ Thái Lan, ở khu Dusit của Bangkok. Dinh thự chính thức của Thủ tướng là biệt thự Phitsanulok nằm ở trung tâm Bangkok. Dinh thự được xây dựng dưới thời vua Vajirabhudehat. Nó trở thành dinh thự chính thức vào năm 1979. Người ta đồn rằng dinh thự này có rất nhiều ma. Do đó, hầu hết các thủ tướng đều sống tại dinh thự riêng và chỉ sử dụng ngôi nhà cho mục đích công vụ. Một đoạn tin tức này mình đã tìm kiếm được từ Bách Khoa. Thân chào tạm biệt, mình hẹn các bạn vào những video kế tiếp. Daily Life Podcast, Anthony L.